Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh trong thời gian vừa qua ha. Bây giờ kênh đã hơn 4.000 rồi. Thì rất là mong muốn các bạn có thể chia sẻ thêm. Và các bạn nào mới vừa vô coi kênh và yêu thích á, thì hãy mạnh tay đăng ký cũng như là share cho nhiều bạn bè nữa, để chúng ta có một cộng đồng yêu thích những câu chuyện tâm linh ha. Thì câu chuyện hôm nay á là tân vào chủ đề luôn, là một câu chuyện quỷ trong khách sạn. Câu chuyện này cũng xảy ra tại Đài Loan. Thì vào cái năm đó, ở phía sau cái nhà ga xe lửa Cao Hùng của Đài Loan, thì ở đó có một cái khách sạn rất là nổi tiếng. Cái khách sạn này nó rất là lớn, vào thời điểm đó nó là nơi mà tập trung rất là nhiều những người khách du lịch để mà đến đó cũng như là nghỉ cũng như là tham quan Đài Loan. Thì sự việc xảy ra cho đến một ngày thì người ta thấy cái phòng đó không có người lên xuống gì hết, mà đã quá cái thời hạn họ book phòng, cho nên là người ta mới gọi điện thoại lên để mà người ta check thông tin là có còn book phòng nữa hay không. Thì lúc này cái người mà tiếp tân họ không thấy trả lời, họ mới đi lên cái căn phòng đó. Thì bất ngờ họ thấy cái cửa phòng đó, nó mở hé hé chứ là không có đóng chặt. Thì họ mới đẩy cửa vô, thì bên trong là cái mùi hơi nước, nó bốc mà mịt mù hết như một căn phòng đó luôn. Thì là do cái máy nước nóng ở bên trong nhà vệ sinh á, nó mở quá nóng đi, cho nên là cái hơi nước nó bốc lan ra bên ngoài phòng. Và tất nhiên là đã rất là lâu rồi thì cái hơi nước mới ra được tới ngoài phòng. Thì trong cái ánh sáng mờ mờ đó, thì họ đi vào phòng vệ sinh thì họ hốt hoảng. Họ thấy một cái xác nữ đang trôi lềnh bềnh ở trong bồn tắm, nhưng cái xác này không có đầu. Đọc đến đây thì nghiên cứu này Tân thấy rất là ghê, rất là sợ. Cái xác này không có đầu, và vụ án nó nhanh chóng trở thành vụ án trọng điểm của thành phố Cao Hùng. Thì sự việc đi vào bế tắc, vì thực sự khách sạn cũng không có camera vào thời điểm đó. Nó đã xảy ra từ rất là lâu rồi, và cũng không ai biết được là lý do tại sao có một người như vậy. Rồi người đó là ai, danh tính người này. Tại vì khi mà cảnh sát tới để mà xem những cái giấy tờ của người này book á, thì cái tên là tên giả, nó không phải là tên của một cái người ở Đài Loan thiệt. Và người ta nghi ngờ đây là cái người khách du lịch qua bên này để trốn. Thì không hiểu lý do là sao mà bị giết mà chặt đầu như vậy. Thì sự việc tưởng chừng như là đi vào cái sự bế tắc. Thì đêm hôm đó, những cái đêm hôm đó thì cái người tiếp tân á, sau khi mà cảnh sát họ điều tra xong hết tất cả rồi, họ tháo phong tỏa rồi, thì cái người tiếp tân của cái khách sạn này á, họ phải đi vào họ dọn sạch sẽ cái phòng này lại. Tại vì khách sạn vẫn kinh doanh các bạn, mặc dù trong thời gian nó rất là điều tiếng và nhiều tai tiếng, nhưng mà họ vẫn kinh doanh, họ phải làm sạch sẽ lại. Thì nhưng mà họ rất là quan ngại, trước khi những người thầy cúng thầy pháp tới á, thì họ không cho cái phòng nó book. Nhưng mà những phòng kế bên cũng như là những cái người mà làm việc ở đó, người ta thấy những cái xác cái cô này, cái thân hình không đầu đi qua đi lại trong này. Thì bên cạnh đó cảnh sát cũng ra sức điều tra, nhưng mà không ai biết chuyện gì xảy ra. Tại vì thật sự người này không có danh tánh mà cũng không có bất cứ điều gì. Và bắt đầu á, bên những người mà thầy cúng thầy pháp, họ nói đây là một oan hồn rất là dữ. Tại vì họ chết oan mà còn bị mất không đầy đủ thân thể, và họ sẽ đi tìm cái đầu của họ. Cho nên là thời gian đó khách sạn này đã tổ chức rất nhiều những cái lễ cúng để mà họ ngăn chặn cái hồn này gây ra những cái chuyện không hay tại khách sạn. Thì câu chuyện nó tưởng dừng ở đó đúng không, mà không phải. Cái chuyện ly kỳ là cho đến một hôm, ở cách thành phố Cao Hùng đi hơn 30 km, ở một cái đường núi ở cái sườn quẹo, thì người ta ở đó bắt đầu họ thấy có hiện tượng á, là có một cái đầu nó hay bay về đêm. Thì nào giờ ở nơi đó không hề có, cho đến khi mà người ta trình báo lên công an á, thì lúc này á, công an mới tới điều tra và mọi thứ. Thì cảnh sát của Cao Hùng người ta mới nói là không có chứng minh gì là có liên quan đến cái đầu này. Thì trong lúc mà họ đang điều tra tiếp về một sự việc ở cách Cao Hùng 30 km, thì có một gia đình đó họ khẳng định họ thấy đầu của một cô gái khóc và bay ngay trước cái cửa sổ, trong khi gia đình họ đang ăn cơm tại cái thành phố này. Thì cảnh sát đã nhanh chóng tới đó
Và họ đã lục soát hết tất cả những cái vùng quanh đó, những cái vùng núi, những con sườn đèo, và họ tìm thấy một cái bịch ni lông màu đen. Khi mở bịch ni lông màu đen này ra thì họ thấy đầu của một người phụ nữ đang trong quá trình phân hủy, là không nhận diện rõ gương mặt nằm ở đó. Nhưng mà ngay lập tức là báo đài cũng lại lên tiếng, mà đồng thời vì đã từng có cái xác không đầu nằm ở phía sau khách sạn, đằng sau nằm trong khách sạn đằng sau nhà ga Cao Hùng, cho nên là cái đầu ngay lập tức được đưa về nơi pháp y. Và cái người pháp y này á đã may cái cổ và đầu vô lại, cũng như họ xác định đây chính là xác thi thể của một người. Và đêm hôm đó cái nhà mà thấy cái đầu các bạn, cái nhà mà thấy cái đầu bay á, thì cái người con gái trong cái nhà đó họ nằm mơ và thấy gương mặt của một người đàn ông rất rõ rệt, thấy rất là rõ gương mặt một người đàn ông, và trong giấc mơ là đang giết và chặt đầu một cô gái. Thì cái người con này ngay lập tức trình bày với cảnh sát Đài Loan và đã phát họa ra được cái gương mặt của người này. Và rốt cuộc cảnh sát đã truy lùng ra ông này là một người là chuyên môn là đưa người ta du lịch từ Trung Quốc sang Đài Loan và làm những cái giấy tờ passport hay là giả để mà người ta có thể lưu trú tại nơi này. Thì ông này ông để ý cái cô này đã từ lâu rồi, khi mà đem cổ từ Trung Quốc qua Đài Loan thì ông mới dở trò đòi bại. Nhưng mà vì cổ cắn ổng, cổ không cho ổng làm chuyện đòi bại đó trong căn phòng đó, cho nên ổng đã giết mà ổng chặt đầu. Thì vì ổng nghĩ là không có cách nào mà phân thay cái cô này ra được, nếu vậy thì người ta phát hiện mà cái mùi thối nó sẽ bốc lên, cho nên là ổng chặt đầu cái cô gái này để mà ổng mang đi ổng dục. Thì khi mà ổng dục như vậy á, thì tất nhiên là không ai biết được là ai, mà ổng chọn ngay cái vùng núi hẻo lánh nhất để ổng dục. Nhưng mà oan hồn cô này không cho phép, nó ghê đến mức độ vậy. Và khách sạn này cũng trở thành nổi tiếng đằng sau nhà ga của Cao Hùng đến giờ này, mà bất cứ ai đi du lịch cũng như là nếu có nghiên cứu về tâm linh Đài Loan là sẽ biết. Đây là một mẫu chuyện thôi. Và câu chuyện thứ hai nữa lại là một câu chuyện có liên quan đến tâm linh. Câu chuyện này cũng khá là nổi tiếng ở Đài Loan luôn. Nếu các bạn đã từng nghe câu chuyện ma gọi cơm ở Hồng Kông thì chắc hẳn các bạn phải biết câu chuyện này còn ghê hơn câu chuyện ma gọi cơm nữa. Đó là một ngày đẹp trời tại thành phố Đài Bắc, thì bỗng nhiên các cái cửa hàng ở đó là bao gồm tất cả các cửa hàng ăn uống đều bị một cú điện thoại gọi đến và yêu cầu order một bữa cơm 3 bữa, sáng, trưa và tối, đem tới địa chỉ của chung cư đó. Thì rất nhiều nhà hàng mang tới, nào là pizza, bún, gà chiên, thịt heo quay nè, họ mang tới và họ hỏi cái địa chỉ này ở đâu. Thì cái người bảo vệ vô cùng hoảng hốt và họ nói là cái địa chỉ nhà này không ai ở hết, thì ai là người gọi. Cảnh sát nhanh chóng vào cuộc xác minh để coi cái địa chỉ này của ai là người đã con như vậy mà phá những cửa hàng như vậy. Thì cái đường dây chỉ thẳng ngay đến địa chỉ nhà đó. Thì khi mà cảnh sát lên trên đó mới hỏi thì bảo vệ nói là căn nhà được bỏ hoang rất là lâu, và trước đây căn nhà đã xảy ra một vụ án mạng, cả 3 người đều chết trong căn nhà này, gồm cái ông này, bà này và một người con gái của họ. Vậy thì tại sao đến bây giờ họ lại có những cái biểu hiện và họ gọi điện như vậy? Ai là người gọi trong căn nhà này? Khi mà họ đã truy xét tất cả những camera nhưng không thấy bất cứ một người nào ra vào căn nhà này thời điểm đó. Ngay lập tức tự nhiên vụ án này được rúng động tại Đài Bắc, cho nên là mọi người đặt ra câu hỏi lúc đó, thời điểm đó tại sao gia đình này mất. Và cảnh sát bắt buộc phải có câu trả lời, vì vậy họ lật lại hồ sơ vụ án. Và rất là bất ngờ mấy bạn, khi họ lật lại hồ sơ vụ án thì những đặc điểm của kẻ tình nghi mà họ bỏ thuốc cũng như giết những người trong gia đình này lại đang sống ở trong khu này luôn. Nhưng mà cái thời điểm đó ông này ông không sống ở đây mà ông bỏ đi đâu một thời gian. Đúng ngày hôm đó ông vòng lại, ông ở lại cái căn nhà gần đó. Vậy mà những người đó họ đã cố tình đánh tiếng hay sao, hay là oan hồn của họ cảm thấy không siêu thoát. Họ không quậy những người hàng xóm nha. Và những người hàng xóm cũng những người ở đó không hề nghe tiếng âm thanh lạ nào trong suốt thời gian đó. Chỉ đúng ngày hôm đó là tất cả những cửa hàng gọi cơm đều bị trường hợp này. Và ông đó là ngay lập tức là được mang về sở cảnh sát, và ông đã khai và ông nhận tội. Ông là người đã giết cả gia đình này. Trong thời gian đó vì lý do tranh chấp tiền bạc, gia đình này là một gia đình buôn bán ngoài chợ,
mà do là không thỏa thuận được với nhau cái tiền ăn chia sau đó mà ông này ông đã sinh ra ông giết. Nhưng mà ông giết ông chồng xong á, ông quyết định ông giết luôn hai người kia. Và đặc biệt ông đã có giao cấu với người con gái khi ông đã giết xong, và ông này đã bị tử hình sau đó. Thì đây là hai câu chuyện án mạng nhưng có liên quan đến tâm linh rất là rõ rệt mà Tân sưu tầm cũng như là muốn kể lại cho các bạn nghe trong cái tập lần này. Nếu các bạn cảm thấy thích thì hãy cho Tân comment, đăng ký, like và share kênh rộng rãi ra nữa để nghe những câu chuyện ghê rợn hơn. Và lần sau là một lời xác nhận của một bác sĩ đã làm trong ngành y 32 năm, mổ 27.000 xác chết, và ổng chưa bao giờ tin vào tâm linh cho đến khi ổng gặp một sự việc chết đuối rất kỳ lạ mà ổng tin vào tâm linh là có thật. Các bạn hãy đón xem vào tập sau nha. Bây giờ bye bye và hẹn gặp lại các bạn.